các anh chị đã đến với kênh YouTube của bác sĩ Nhân Da Liễu với mong muốn giới thiệu và chia sẻ một số kiến thức về da, bệnh của da, cách điều trị và chăm sóc, đồng thời học tập, trao đổi và chia sẻ một số vấn đề liên quan đến thẩm mỹ da nội khoa và đặc biệt là cập nhật các chuyên đề mới trong da liễu. Nếu thấy nội dung kênh hay và hữu ích, mình xin nhận được sự ủng hộ từ các anh chị và các bạn. Nào, giờ chúng ta sẽ đến với chủ đề hôm nay nhé. Em chào thầy và các anh chị và các bạn. Thì hôm nay em trình cái chuyên đề là cập nhật chẩn đoán viêm da do Demodex. Thì của em gồm 4 phần: tổng quan, đặc điểm, một số tuyến liên quan, bàn luận và hình ảnh lâm sàng. Đầu tiên là mình sẽ nói về Demodex. Demodex là một ký sinh trùng hình trăng khớp, ký sinh trên nang lông tuyến bã của người. Chúng dùng chất bã làm thức ăn, tồn tại trên người khỏe mạnh. Biểu hiện lâm sàng có biểu hiện lâm sàng, tuy nhiên chúng hay gây cơ hội khi tập trung số lượng lớn trên vảy da nang lông và khi mà miễn dịch cơ thể bị suy giảm. Nó là ký sinh trùng nhỏ nhất trong ngành chân khớp, có 65 loài nhưng mà trong đó chỉ có 2 loài gây bệnh cho người thôi, là Corium và Brevis. Đặc điểm sinh học thì đặc điểm sinh học của nó có hai loài. Thì một loài Lolicorium thì nó chiều dài là 0.3 đến 0.4, còn Brevis thì 0.15 đến 0.22 mm. Hai loài thường hầu như là có cấu trúc gần như giống nhau, chỉ khác về cái độ dài của đuôi thôi. Thì dạng trưởng thành là ba phần là đầu, ngực và đuôi. Phần đầu có 2 râu ở bên, giữa 2 râu một kim mút chuyển động nhiều để hút thức ăn. Phần ngực thì có 4 đuôi và 4 đôi chân ngắn ở hai bên, mỗi chân có 3 khớp, tận cùng mỗi chân là 3 móc nhỏ. Phần đuôi thì chuyển động lên xuống để chứa đầy hạt và không bào. Đây là hình ảnh của hai loại Demodex trưởng thành. Đây là vị trí ký sinh. Thường chúng ta sẽ ký sinh vào cái nang lông tuyến bã của da. Chu kỳ sống của Demodex thì chu kỳ sống đầu tiên là trứng thành ấu trùng 60 giờ, tiền nhộng 72 giờ và trưởng thành là trong vòng 60 giờ. Cơ chế gây bệnh của Demodex là cơ chế xâm nhập. Khi Demodex xâm nhập vào da của chúng ta thì nó ký sinh ở nang lông tuyến bã, chủ yếu là vùng mặt, nơi thường xuyên có sự va chạm và cọ sát nhiều, thì nó sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho Demodex xâm nhập và phát triển. Cơ chế bệnh sinh của là mật độ Demodex tăng cao và dày sừng ở cổ nang lông tuyến bã gây tắc nghẽn nang lông, tạo ra phản ứng u hạt với chất chitin ở trong xác Demodex khi chúng chết. Demodex có vai trò như một vector cho vi khuẩn nấm dễ xâm nhập vào da của chúng ta hơn. Triệu chứng lâm sàng thì tùy theo số lượng của Demodex ký sinh trên da của chúng ta thì nó sẽ tùy vào giai đoạn bệnh, tùy vào sức đề kháng của da mà có những cái biểu hiện lâm sàng khác nhau. Thường là bệnh nhân bị viêm da do Demodex thì để dẫn khác chúng ta có triệu chứng là bệnh nhân dễ bị đỏ mặt. Cái này là thường thấy trong khi mà chúng ta đi lâm sàng nha. Ngứa, đỏ da, vảy da, mụn mủ, nang lông, sận đỏ, mụn mủ kèm theo có hoặc không có rụng tóc từng mảng. Bệnh nhân được phân theo 3 nhóm chính là viêm nang lông vảy phấn, viêm da do Demodex dạng giống trứng cá đỏ và viêm da trứng cá đỏ dạng thể u hạt. Thì đây là cái hình thái mà thường gặp nhất là trong viêm da Demodex, là hình thái nhẹ nhất và hay gặp nhiều nhất, là thương tổn từng đám da hơi đỏ nè. Trên bề mặt da anh chị có thể thấy là có những cái vảy đỏ mỏng màu trắng, có khi màu vàng, kèm theo những nút sừng nhỏ ở nang lông. Trên da mặt lấm tấm như dây rám nè, hoặc có hoặc không có tình trạng viêm. Người bệnh thường đến gặp chúng ta chủ yếu là phàn nàn chủ quan là cảm giác là bệnh nhân bị ngứa nhiều, khô da, hoặc là da quá mẫn cảm, hoặc là bôi cái gì nó cũng không có giảm cái tình trạng đỏ da, dễ đỏ da sau khi mà đi ra ngoài nắng. Thứ hai là viêm da Demodex dạng giống trứng cá đỏ, thì biểu hiện là khởi phát đột ngột và tiến triển rất là nhanh, thường có triệu chứng ngứa rát, cảm giác như kiến bò, xuất hiện ở da và những tổn thương trên bề mặt da. Thường có xu hướng là sẽ có mụn nước, mụn mủ nhỏ không có nhân. Thương tổn thường là không có đối xứng và biểu hiện giãn mau mạch ít xảy ra ha. Thể thứ ba là đây là cái thể viêm da Demodex dạng trứng cá đỏ, thể u hạt. Đây là cái thể nặng nhất trong viêm da Demodex, thường phối hợp với hội chứng suy giảm miễn dịch mắc phải. Thì bệnh nhân sẽ có những cái sẩn mụn mủ, mụn đỏ khá là nhiều, hoặc là thậm chí là bị áp xe, ăn sâu ở một bên mặt, tồn tại da dẫn, không đáp ứng với điều trị bình thường. Mô bệnh học thì có thể là có tổ chức u hạt lao gồm tế bào không khổng lồ chứa dấu vết của hiện tượng đệ thực bào, tương bào,
tương thực bào Demodex có hoại tử ở trung tâm. Cái này em cũng có kiếm cái hình ảnh môn học nhưng mà không có. Về cận lâm sàng thì có rất là nhiều phương pháp để chẩn đoán viêm da Demodex, nhưng mà em tóm gọn lại là 4 phương pháp sau đây là phương pháp cạo vảy da, phương pháp sinh thiết về mặt da tiêu chuẩn, phương pháp sinh thiết da và phương pháp kiểm tra trực tiếp với kính hiển vi. Về phần chẩn đoán xác định, ở mỗi phần cận lâm sàng em có ghi đầy đủ chi tiết ở trong cái file Word. Chẩn đoán xác định là của viêm da Demodex được chẩn đoán theo bệnh học da liễu 2017 là lâm sàng là thương tổn cơ bản là giác đỏ vảy da, sẩn đỏ, sẩn mụn nước, mụn mủ, cục giác thâm. Triệu chứng cơ năng thường là ngứa, nóng, rát như kiến bò. Và cận lâm sàng thì tiêu chuẩn chẩn đoán là 5 Demodex trên 1 vi trường, ở kính hiển vi có độ phân giải là 10. Về phần điều trị, nguyên tắc điều trị chung của Demodex thì phải loại bỏ Demodex sớm nhất và làm chống nhiễm trùng cho bệnh nhân. Đầu tiên là rửa mặt thường xuyên bằng xà phòng, không sử dụng thuốc bôi có chứa corticoid và kem bít tắc lỗ chân lông, vệ sinh chăn mền gối thường xuyên để điều trị cho người tiếp xúc gần và người cùng triệu chứng, là không dùng chung những cái vật dụng cá nhân chung với người trong gia đình, đặc biệt là những người có bị nhiễm Demodex chúng ta không dùng chung. Điều trị tại chỗ thì thường là thuốc bong vảy nè. Thuốc bong vảy thường sử dụng trong viêm da Demodex dạng đầu tiên đó là dạng thường gặp, dạng dễ nhẹ là dạng nang lông vảy phấn. Có tác dụng là bạc nút sừng nang lông, làm bong lớp thượng bì có chứa Demodex và sản phẩm bài tiết của chúng. Có thể dùng axit salicylic 5%, thuốc bôi dạng tiền vitamin A. Thuốc bôi có tác dụng diệt ký sinh trùng, thuốc kem bôi metronidazole. Nhưng mà những cái thuốc bôi này chúng ta vẫn phải tùy thuộc vào hoàn cảnh lâm sàng của bệnh nhân mà chúng ta lựa chọn những cái thuốc bôi phù hợp. Ví dụ như bệnh nhân đang có tình trạng nhiễm corticoid trước đó thì chúng ta lựa chọn axit salicylic thì nó hơi mặn ha, thế là bệnh nhân càng ngày càng đỏ da hơn, mình sẽ lựa chọn những cái phương pháp bôi khác. Về điều trị toàn thân thì chúng ta sẽ dùng metronidazole, là một trong những thuốc thuộc nhóm imidazole, thì nó có tác dụng chống lại ký sinh trùng. Nhiều loại ký sinh trùng của Bacterium và nhiều loại ký sinh trùng của Rhomium Bacterium acne khác, những cái bệnh lý mụn trứng cá. Liều uống thì đúng ta uống là 500mg trên ngày trong 40 ngày. Chấm chỉ định của nó là quá mẫn với imidazole, rối loạn tạo máu, loạn thương thực vật, phụ nữ có thai và cho con bú. Điều trị ngoài cái metronidazole thì người ta có ivermectin, thì chỉ định của ivermectin điều trị trong các bệnh nhiễm ký sinh trùng, chủ yếu là dung lưu, nhưng mà ngày nay thì cũng có nghiên cứu là ivermectin cũng có hiệu quả trong điều trị của viêm da Demodex. Thì chống chỉ định của ivermectin thì người có mẫn cảm với ivermectin hoặc thành phần nào đó của thuốc. Những bệnh nhân phụ nữ có thai và cho con bú không dùng. Một số yếu tố liên quan đến bệnh viêm da cho Demodex thì đây là những cái bảng phân bố theo nhóm tuổi. Thường thì theo cái bảng này thì những bệnh nhân mà có độ tuổi từ 20 đến 49 tuổi thì khả năng là bị viêm da Demodex nhiều hơn nhóm tuổi thấp, nhóm tuổi khác. Rồi nữ thì chiếm 68% cao hơn nam. Bệnh nhân thường gặp những người chủ nhân vòng hơn là những cái công nhân hoặc là ít gặp ở nông dân và nội trợ. Đặc điểm lâm sàng là thời gian mắc bệnh. Thời gian mắc bệnh trong vòng 1 năm chiếm tỷ lệ cao nhất, thì sau đó thì nó sẽ giảm dần. Thời gian mắc bệnh trên 3 năm là chiếm tỷ lệ thấp nhất. Thời gian mắc bệnh trung bình là 10 tháng. Người đi khám sớm nhất là 3 ngày, muộn nhất là 5 năm. Triệu chứng cơ năng thường gặp nhất trong viêm da Demodex theo nghiên cứu là ngứa là chiếm tỷ lệ 73,8%, rát chiếm tỷ lệ 56%, đau thì ít gặp. Ngoài ra còn có những bệnh nhân không có triệu chứng cơ năng luôn. Thương tổn căn bản thì chủ yếu là giác đỏ, sần vảy da là thường gặp nhất, chiếm tỷ lệ là 80 đến 80%. Vị trí tổn thương của viêm da Demodex thì tổn thương gặp nhất là nhiều ở má và ít nhất là ở vùng da đầu. Hình thái lâm sàng trong 3 loại hình thái lâm sàng em mới kể là viêm da Demodex dạng vảy phấn, mụn trứng cá đỏ chiếm 30%. Có một lâm sàng có một bệnh nhân là 20 tuổi, bệnh 2 năm, xuất hiện ở sần ban đỏ ở hai má, góc hàm, ngứa nhẹ, được chẩn đoán là bệnh trứng cá ở tuyến dưới, điều trị rất là nhiều. Điều trị bằng isotretinoin 20mg trên ngày trong 2 tháng nhưng mà tình trạng vẫn không đáp ứng. Xét nghiệm soi tươi cao H
có 8 demo test trên vi trường. Soi thì cũng có hình ảnh đuôi và lỗ mở nang lông. Chẩn đoán bên bệnh nhân này là viêm da do Demodex, đã điều trị metronidazole uống 500mg trên ngày và metronidazole được gel bôi sáng chiều. Thì đây là kết quả sau 2 tuần bệnh nhân đã được uống metronidazole 500mg trên ngày và bôi metronidazole dạng gel. Thì 2 tuần thì tình trạng đỏ da đã giảm hẳn. Đặc điểm và một số yếu tố liên quan đến Demodex thì hồi nãy ông bác có nói là độ tuổi mắc bệnh nè. Tóm lại là những đặc điểm lâm sàng liên quan là nhóm tuổi mắc bệnh thường là 20 đến 49, hay gặp ở nữ giới, những người làm việc văn phòng. Triệu chứng cơ năng thường gặp là ngứa và viêm nang lông dạng vảy phấn là hình thái lâm sàng chiếm tỷ lệ cao nhất. Những người có thói quen rửa mặt thường hình thái viêm nang lông vảy phấn còn không hiệu quả điều trị viêm da Demodex nếu mà tích hợp giữa ivermectin và metronidazole. Thì sau khi uống một phác đồ thì điều trị những cái số lượng Demodex hoặc là cái kết quả điều trị chung thì sau 2 tuần là khoảng 85% bệnh nhân được đáp ứng với điều trị. Em cảm ơn thầy và các anh chị đã chú ý lắng nghe. Video đến đây đã kết thúc. Nếu các bạn và các anh chị thấy hay, xin cho mình một like và đăng ký kênh để có thể cập nhật các video tiếp theo một cách sớm nhất. Giờ xin chào và hẹn gặp lại các anh chị và các bạn ở những video tiếp theo nhé.